Chương 4. Trân trọng tình bạn. Có cái nhìn đúng đắn về tình yêu. 1. Có cái nhìn đúng đắn về tình yêu khi còn trẻ. Một đứa trẻ ngây thơ trong sáng, vô lo vô nghĩ, bỗng một ngày bắt đầu có những thay đổi, cơ thể cao lớn hơn, một số bộ phận mang đặc thù giới tính hoàn thiện hơn, tâm tư tình cảm phong phú hơn, rung động và phiền não cũng ngày càng nhiều hơn, bắt đầu quan tâm đến những người khác giới. Những áp lực từ cuộc sống và việc học đã lớn hơn, bắt đầu cảm thấy cuộc sống không đơn giản nữa rồi. Những sự thay đổi này cho thấy đứa trẻ của ngày xưa giờ đã dần dần lớn khôn, bắt đầu bước vào tuổi dậy thì. Thông thường chúng ta gọi khoảng thời gian từ 12 ngã 18 tuổi là độ tuổi dậy thì. Khi vẫn ở giai đoạn chưa trưởng thành thì đừng nên dễ dàng yêu hay hận, bởi vì chúng ta đều còn rất trong sáng. Cách làm tốt nhất là hãy nắm lấy tay nhau, lưu lại thật nhiều dấu ấn tuổi thanh xuân. Thời học cấp 2 chính là lúc tốt nhất để phát triển thể chất và trau dồi kiến thức. Đa số học sinh đều phải đối mặt với một số phiền não của tuổi dậy thì. Và mối quan hệ tế nhị giữa bạn khác giới trong độ tuổi này cũng là một vấn đề nhạy cảm mà xã hội, gia đình và nhà trường đều rất quan tâm. Trong giai đoạn dậy thì, giữa bạn trai và bạn gái dễ nảy sinh cảm tình đặc biệt, rồi dần dần trở thành thích. Thời gian tiếp xúc lâu thì mức độ thích sẽ dần dần tăng lên và sau đó sẽ trở thành cái mà người ta hay nói là yêu sớm. Các nhà xã hội học thường gọi đây là tình yêu tuổi dậy thì. Yêu sớm khá phổ biến hiện nay. Chỉ cần chúng ta hiểu và xử lý nó một cách đúng đắn thì thứ tình cảm mơ hồ giữa nam và nữ này có thể làm sâu sắc thêm tình bạn giữa các em học sinh với nhau, giúp chúng ta hiểu hơn về tâm hồn của bạn khác giới, đồng thời cũng khiến bạn khác giới hiểu hơn về chúng ta. Từ đó, chúng ta cũng thực sự hiểu rõ về bản thân mình, biết được nhiệm vụ trước mắt của bản thân chính là chăm chỉ học tập, tạo dựng một tương lai tốt đẹp. Tình yêu vĩ đại có thể so sánh với Thượng Đế, nhưng yêu sớm thì không thể đạt tới cảnh giới này. Vậy tình yêu là gì? Tình yêu có rất nhiều loại. Tình yêu tổ quốc, tình yêu đối với mẹ, tình yêu vợ chồng. Còn yêu trong yêu sớm là một kiểu lý giải không chín chắn, không chính xác về tình yêu. Bước vào lứa tuổi dậy thì, cả thể chất lẫn tâm hồn đều chưa phát triển toàn diện. Nếu yêu đương quá sớm có thể gây ra những mối nguy hại, không những ảnh hưởng đến việc học tập của đôi bên, mà còn gây ra những vấn đề rất lớn về tâm lý. Tình yêu tuổi dậy thì là bồng bột nhất thời, hoàn toàn không nghĩ tới hậu quả. Vì vậy chúng ta cần có nhận thức đúng đắn về tình yêu kiểu này. Không nên quá đắm chìm vào nó, vì nó khó có thể đơm hoa kết trái. Trong suốt cuộc đời của một người có rất nhiều thứ đẹp đẽ. Mỗi một lứa tuổi khác nhau lại có những điều quan trọng khác nhau. Thời kỳ trung học thì trọng tâm là việc học chứ không phải bàn chuyện yêu đương. Hãy đợi đến khi bản thân mình có đủ khả năng tiếp nhận một mối quan hệ tình cảm. Đến khi có đủ năng lực kinh tế để xây dựng gia đình thì hãy vun đắp một tình yêu đẹp đẽ và một gia đình hạnh phúc. Đối với những vướng mắc tình cảm ở lứa tuổi dậy thì, chúng ta nên thản nhiên đối mặt với nó, có thái độ nhân sinh đúng đắn. Đây chính là sự lựa chọn tất yếu để trải nghiệm cuộc đời và đón nhận thử thách trong tương lai. Mối tình đầu ở tuổi dậy thì chỉ là sự manh nha của tình yêu chứ chưa phải là tình yêu thực thụ. Chỉ là một thứ tình cảm hoàn toàn tự nhiên, mong manh, bồng bột. Tình yêu thực sự rất khác. Nó không thể tách rời hôn nhân, gia đình, đạo đức và trách nhiệm. Nhưng đối với các em học sinh còn non nớt ngây thơ thì chưa thể gánh vác được những điều này. Vì thế, tình yêu của các em thường bị chết yểu và dẫn đến hàng loạt những vấn đề về tâm lý và xã hội. Tình yêu không đơn giản chút nào, nhất là các bạn trẻ đang ở tuổi dậy thì, thường nảy sinh sự hiếu kỳ đối với tình yêu. Các em cho rằng tình yêu là đẹp đẽ. Vì thế sau khi có cảm tình với những hành động và lời nói của bạn khác giới, liền cho rằng mình đã yêu đối phương mất rồi. Nhưng thiện cảm không phải là tình yêu. Tình yêu phải gắn liền với tính cách, sở thích, sự nghiệp của nhau. Chỉ khi tính cách của hai người hòa hợp, sự nghiệp tương trợ lẫn nhau, cùng sở thích thì mới có thể ấp ủ một tình yêu mỹ mãn lâu bền. Còn đối với các em thiếu niên trong độ tuổi dậy thì học thức hay cá tính đều vẫn chưa định hình và đang ở trong giai đoạn có nhiều thay đổi. Có một bạn gái từng nói rằng, tùy từng giai đoạn mà một người sẽ thích những người khác nhau. Khi còn bé thì thích những anh chàng đẹp trai. Lớn hơn một chút thì thích những anh chàng giỏi thể thao. Khi đi làm rồi thì sẽ lựa chọn người trưởng thành, chín chắn một chút. Bạn nói xem, tình yêu khi ấy liệu có thể cố định được không?
Thực ra, tình yêu tuổi dậy thì có những mối nguy hại, có thể chia thành mấy loại cơ bản như sau. 1. Khiến cho tâm trạng không ổn định, thường xuyên buồn bực không yên nghe nhan. Tình yêu tuổi dậy thì và tình yêu của người trưởng thành không giống nhau. Yêu sớm thường mù quáng. Những thanh thiếu niên còn rất trẻ do chưa được tiếp xúc nhiều với thế giới bên ngoài, nên hiểu biết về tình yêu còn nông cạn. Thêm vào đó là trạng thái tình cảm trong thời kỳ này dễ thay đổi, khiến cho họ thường bị những trạng thái tình cảm tiêu cực làm ảnh hưởng. 2. Hứng thú trong học tập giảm sút, ảnh hưởng đến tương lai. Thanh thiếu niên là những người đang ở trong giai đoạn then chốt nhất của việc học tập kiến thức và trau dồi bản lĩnh. Chính vì vậy cần nỗ lực học tập để đạt được những thành tích vượt trội, tạo cơ sở vững chắc cho sự nghiệp và tiền đồ tương lai. Yêu sớm sẽ khiến tinh thần bị phân tán nghiêm trọng, lãng phí thời gian, khiến cho các em cuối cùng không làm được việc gì đến nơi đến chốn. Tình yêu cũng không có kết quả, học tập thì bị lỡ dở. Từ đó ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống cả đời và tiền đồ cá nhân. Vì vậy khi còn trẻ, các em nên lấy việc học làm trọng. Đương nhiên, nếu như các em nảy sinh tình cảm mơ hồ với một bạn nào đấy, đó cũng là chuyện bình thường. Đừng lo lắng vì việc đó. Bởi tình cảm này nếu biết xử lý thích đáng thì có thể giúp các em có tâm trạng tốt, thúc đẩy thêm việc học hành. Tất nhiên, cũng có thể các em sẽ không kìm nén được tình cảm của mình. Vậy thì hãy thử áp dụng một số biện pháp sau đây. 1. Chuyển sự tập trung của mình ra khỏi chuyện tình yêu. Các em học sinh trung học thường rất hiếu động, tinh lực dồi dào. Nếu như không có các hoạt động ngoại khóa phong phú, đa dạng thì các em dễ cảm thấy nhàm chán, khó tránh khỏi ý nghĩ ngợi lung tung, khiến những thứ dung tục không lành mạnh nhân cơ hội đó xâm nhập vào đầu óc. Vì vậy, các em hãy tích cực tham gia những hoạt động văn hóa thể thao, hoạt động khoa học kỹ thuật ở trên lớp, phát triển nhiều sở thích, đam mê, dồn tinh lực và thời gian rảnh rỗi của mình vào việc theo đuổi những hoạt động tinh thần lành mạnh, làm phong phú thêm kiến thức văn hóa, phát triển trí lực, tăng cường thể lực. Như vậy mới có thể chuyển sự tập trung của mình ra khỏi chuyện tình cảm, khắc phục khoảng trống tinh thần, giảm bớt sự bất ổn và kích động do sự thay đổi lớn về sinh lý gây ra. 2. Kết giao thêm nhiều bạn bè có thành tích học tập tốt, phẩm chất đạo đức tốt, mở rộng mối quan hệ xã hội. Quen biết thêm nhiều bạn bè cùng tuổi có thành tích học tập tốt, phẩm chất tốt, vừa có thể giảm đi cơ hội chỉ có hai người suốt ngày đi riêng với nhau, phân tán bớt sự tập trung vào người ấy, vừa có thể mở rộng quan hệ xã hội, khiến bản thân trong quá trình đó được mở rộng tầm mắt, thúc đẩy tinh thần phấn đấu vươn lên. Tóm lại, tình yêu đúng là thứ tình cảm đẹp nhất trên đời. Nó sẽ đến vào lúc thích hợp, nhưng không phải là bây giờ. Hãy tin rằng, những niềm vui hay phiền muộn, cảm giác ấm áp hay nhớ nhung, sau này đều sẽ trở thành những kỷ niệm quý báu nhất của các em. 2. Đừng ngắt trái cầm quá sớm. Các em thanh thiếu niên ở vào giai đoạn quan trọng của cuộc đời. Trạng thái tâm sinh lý đều đang trong thời kỳ phát triển và thay đổi nhanh chóng. Thể chất phát triển không ngừng. Các bộ phận cơ thể ngày càng hoàn thiện hơn. Hơn nữa, đây cũng là thời kỳ thích hợp nhất để tích lũy tri thức. Kiến thức tích lũy được càng phong phú thì sự hiểu biết đối với thế giới bên ngoài càng nhiều. Dần dần sẽ hình thành những suy nghĩ và cách nhìn riêng. Cùng với sự thay đổi về sinh lý, hormone nội tiết trong cơ thể cũng có sự biến đổi. Bộ phận sinh dục bắt đầu phát triển nhanh chóng. Do đó dễ nảy sinh những tình cảm khó tả đối với người khác giới. Quãng thời gian thanh xuân tươi đẹp sẽ khiến cho mỗi bạn trẻ đều nhớ mãi không quên. Bởi vì bắt đầu từ lúc này, các em dần có cảm giác của một người trưởng thành. Đối với rất nhiều sự việc đều có sự lý giải riêng. Cùng với sự tuyên truyền và ảnh hưởng rộng rãi của các phương tiện truyền thông đại chúng, các em không còn xa lạ gì với những bí mật về bạn khác giới. Nhưng hái trái cấm khi còn quá trẻ liệu có thích hợp? Các em thiếu niên vẫn đang trong giai đoạn trưởng thành. Kinh nghiệm cuộc sống còn rất hạn hẹp. Những điều mà các em biết chủ yếu là được học trên ghế nhà trường. Mặc dù các em đã biết nhận thức, nhưng so với những người trưởng thành, những kiến thức về cuộc sống và xã hội vẫn còn rất ít ỏi. Điều này trực tiếp dẫn đến cái nhìn phiến diện và ấu trĩ của các em về con người và sự việc trong xã hội. Sự hiểu biết về tình yêu và hôn nhân của các em vẫn chưa thực tế. Từ đó nảy sinh sự khao khát về một cuộc sống đẹp đẽ, vô tình tự đẩy mình vào tấm lưới tình đầy nguy hiểm do chính mình dệt nên. Vì vậy,
Các em nên nhận thức đúng đắn về sự hấp dẫn của bạn khác giới, đặc biệt là các em nữ. Trong đầu thường hay mộng mơ hão huyền. Nhưng các em sẽ dần trưởng thành hơn. Cách nhìn nhận vấn đề rồi cũng có những thay đổi lớn. Có lẽ các em sẽ cảm thấy hối hận về những việc trước kia mình đã làm. Nhưng muốn thay đổi chúng thì đã quá muộn. Thời niên thiếu là thời kỳ sinh lý giới tính bắt đầu hoàn thiện. Những kiến thức giới tính bắt đầu được vỡ vạc. Sau khi ý thức được sự khác nhau giữa nam và nữ, nội dung và phương thức giao lưu giữa hai giới vô tình sinh ra tâm lý phòng ngự. Nhưng cũng chính cái ý thức mạnh mẽ về sự khác biệt ấy lại khiến không ít các bạn thanh thiếu niên tăng thêm sự hiếu kỳ về vấn đề khác biệt giới tính. Mong muốn được hiểu rõ đối phương hơn, nảy sinh tình yêu đối với bạn khác giới. Các bạn nữ bắt đầu thích chải chuốt, trang điểm vẻ bề ngoài, chú ý đến lời lẽ và cử chỉ của mình khi nói chuyện. Các bạn nam thì thường thể hiện bản lĩnh anh hùng và sự ga lăng, lịch thiệp đối với các bạn nữ, từ đó thu hút sự chú ý của đối phương. Các nhà khoa học cho biết, những thay đổi của thanh thiếu niên đều là những biểu hiện để thu hút sự chú ý của nửa kia. Đây là sự thay đổi tâm lý hết sức bình thường. Nhưng các bạn thanh thiếu niên cũng không nên để nó phát triển một cách quá tự nhiên. Càng không thể để việc thu hút nửa kia trở thành theo đuổi tình yêu một cách mù quáng. Đối mặt với sự thay đổi tâm lý này, các em nhất định phải điều chỉnh lời nói cùng hành động của mình sao cho phù hợp với đạo đức và quy định của pháp luật. Kiềm chế những ham muốn không chính đáng trong đầu. Chiến thắng những cảm xúc nhất thời. Thông qua việc tích cực tham gia các hoạt động văn thể mỹ đa dạng để làm phong phú thêm bản thân. Khi giao lưu với các bạn khác giới hãy chú ý nói chuyện về các vấn đề học tập, sở thích. Đồng thời phải chú ý không được để mối quan hệ với các bạn khác giới trở nên quá thân thiết. Phải có ý thức mở rộng phạm vi kết bạn, cùng nhau học tập, cùng nhau tiến bộ, thiết lập mối quan hệ trong sáng. Bông hoa của tình yêu rất thiêng liêng, nhưng chỉ khi đến một độ tuổi nhất định, hiểu đúng đắn về nửa kia, biết coi trọng người ấy, mới có thể bồi đắp và chăm bón, để cho bông hoa ấy mãi mãi thắm tươi. Bởi vậy, lứa tuổi thanh thiếu niên giống như mảnh đất chưa có sự chuẩn bị đầy đủ cho việc vun trồng tình yêu. Cách tốt nhất là hãy tập trung học hành, hình thành nhân sinh quan đúng đắn, bồi dưỡng những tình cảm cao thượng, học cách tự trọng, tự kiềm chế, để những hành vi của mình phù hợp với quy phạm đạo đức xã hội. Dùng những tư tưởng lành mạnh, lối sống tích cực và hiểu biết về pháp luật để điều khiển hành vi của mình, để những năm tháng thanh xuân sẽ là những hồi ức đẹp đẽ và vui vẻ. 3. Chỉ học mà không có bạn, kiến thức sẽ nông cạn. Nơi ở của nhà nghiên cứu Theodor von Kármán, chuyên gia nổi tiếng về lĩnh vực khí động lực thường xuyên đông khách. Trong đó có những giáo sư nổi tiếng cũng có những sinh viên hoặc trợ lý. Họ dùng nhiều ngôn ngữ khác nhau để trao đổi, tranh luận một cách thoải mái và cởi mở. Trên chiếc khăn trải bàn trắng tinh viết đầy những phương trình toán học, những ý tưởng quý giá không ngừng lóe ra chính từ những cuộc thảo luận, tranh luận không ngớt này. Có người lo lắng khi công khai thảo luận với mọi người, vì sợ rằng quan điểm của mình có thể bị người khác ăn trộm. Nhưng Kármán bình thản cho rằng, trao đổi và thảo luận cùng mọi người chỉ làm phong phú thêm tư tưởng của mình, mở rộng thêm tầm mắt, sửa chữa những sai sót của bản thân, thu về bao giờ cũng nhiều hơn là đưa ra. Trong thời gian nghiên cứu và học tập tại trường đại học Harvard, nhà toán học người Mỹ Norbert Wiener thường xuyên trao đổi với các chuyên gia, học giả thuộc nhiều lĩnh vực khác nhau như kiến trúc, tâm lý, sinh vật. Sau này ông là người sáng lập ra bộ môn điều khiển học nổi tiếng. Nhà khoa học vĩ đại Einstein khi còn trẻ rất thích mời những người bạn cùng chí hướng đến nhà vào buổi tối để vừa uống trà, vừa thảo luận các vấn đề học thuật. Ông đặt một cái tên rất đẹp cho những cuộc tụ tập ấy là Viện Khoa học Olympia. Một số luận văn quan trọng của ông thời kỳ đầu hầu hết đều được thảo luận ở viện khoa học này. Trong suốt thời kỳ sáng lập ra thuyết tương đối, Einstein thường xuyên thảo luận với các bạn của mình về các vấn đề triết học và vật lý, đặt nền tảng cho việc đưa ra học thuyết này. Chúng ta đang sống trong thời đại thông tin hoàn toàn mới mẻ. Một người nếu chỉ dựa vào những tri thức, thông tin do bản thân mình gian khổ tìm tòi mà có được thì chắc chắn khó mà đáp ứng được yêu cầu của xã hội phát triển như vũ bão hiện nay. Việc học tập của mỗi người mặc dù sẽ thu được kết quả nhất định nhưng khó tránh khỏi những lúc chi hiểu lơ mơ, không cặn kẽ. Nếu như trong quá trình học tập có thể tạo ra bầu không khí thảo luận, trao đổi và giúp đỡ lẫn nhau thì đó chính là tập trung trí tuệ quần chúng. Lấy mạnh bổ sung yếu, phát huy sở trường, hạn chế nhược điểm,
cùng nhau tiến bộ, giúp phong phú, mở rộng tầm mắt và hoàn thiện kiến thức. Khổng Tử nói, trong 3 người đồng hành cùng ta, nhất định sẽ có người là thầy ta. Nhà soạn kịch nổi tiếng người Anh George Bernard Shaw cũng từng nói, nếu như anh có một quả táo, tôi cũng có một quả táo. Chúng ta trao đổi cho nhau. Như thế thì mỗi người chúng ta cũng chỉ có một quả táo. Nếu như chúng ta mỗi người có một ý tưởng, trao đổi cho nhau, thì mỗi chúng ta sẽ có 2 ý tưởng, thậm chí là nhiều hơn 2 ý tưởng. Trong quá trình học tập, ai cũng có điểm mạnh và điểm yếu. Nếu biết hỗ trợ lẫn nhau, cùng thảo luận, trao đổi, thì có thể lấy điểm mạnh khắc phục điểm yếu. Quá trình thảo luận sẽ giúp chúng ta hiểu kiến thức sâu hơn. Kiến thức có được hiểu cặn kẽ hay không? Nhiều lúc bản thân mỗi người khó mà kiểm nghiệm được. Nhưng trong quá trình cùng nhau chất vấn, trao đổi và tranh luận, thì những vướng mắc ấy có thể được giải quyết một cách nhẹ nhàng, giúp chúng ta học hành tiến bộ hơn. Quá trình thảo luận có thể thúc đẩy chúng ta nâng cao khả năng tư duy. Còn trong quá trình tranh luận, mỗi người sẽ phát hiện ra những thiếu sót của mình, từ đó nhắc nhở và kích thích bản thân tìm tòi nghiên cứu, cố gắng hiểu rõ, hiểu sâu vấn đề. Để chủ động, tích cực tham gia thảo luận, ta phải cố gắng học nhiều hơn một chút, hiểu vấn đề toàn diện hơn một chút, sâu hơn một chút, phải nắm vững những kiến thức trọng điểm. Mà muốn làm được điều này, chúng ta phải tự giác đào sâu suy nghĩ. Như thế khả năng tư duy sẽ không ngừng được tôi luyện và nâng cao. Tham gia giao lưu và thảo luận cũng là rèn luyện khả năng biểu đạt ngôn ngữ, vì nó không chỉ yêu cầu người tham gia phải nhanh chóng nghe hiểu luận điểm của người khác, nắm bắt nội dung và bản chất vấn đề, đồng thời có thể diễn đạt các quan điểm, phán đoán của mình một cách mạch lạc và chính xác, rồi tiến hành suy luận, chứng minh một cách phù hợp và logic. Trong khi biểu đạt ta cần sử dụng từ ngữ hợp lý, khái quát vấn đề nhanh gọn xúc tích, đồng thời cũng cần sinh động, gợi mở. Đương nhiên, sự giao lưu, thảo luận không thể thay thế cho việc độc lập nghiên cứu và suy nghĩ. Nó chỉ có tác dụng đẩy mạnh hoặc bổ sung mà thôi. Nếu hoàn toàn phụ thuộc vào người khác hoặc không hiểu mà làm như rất hiểu, chỉ muốn làm thầy người khác, như vậy ta sẽ không thu được những kiến thức thực sự, còn có hại cho sự tiến bộ và phát triển của bản thân. Giao lưu và thảo luận giữa các bạn cùng học có lợi cho việc trao đổi kinh nghiệm, học tập lẫn nhau, tập trung trí tuệ số đông, lấy mạnh bù yếu, giúp nâng cao hiệu quả học tập. Giao lưu, trao đổi có thể kích thích đam mê học tập, động viên tính tích cực trong học tập, để lại ấn tượng sâu sắc, giúp ích cho việc củng cố những kiến thức đã học, có lợi cho việc phát triển năng lực tư duy, năng lực biểu đạt ngôn ngữ. Phương pháp trao đổi trong học tập mang đầy tính gợi mở và nghiên cứu. Các em học sinh khi áp dụng phương pháp học tập này, ngoài việc chuẩn bị thái độ chủ động tích cực, còn phải nắm vững một số kỹ năng và phương pháp nhất định. Trước khi thảo luận, chúng ta phải làm tốt công tác chuẩn bị để có thể biểu đạt đúng đắn, rõ ràng quan điểm và lý do của mình, đồng thời để các bạn tham gia thảo luận có thể dễ dàng tiếp nhận quan điểm của mình. Muốn vậy tốt nhất là các em nên viết những nội dung cần nói của mình thành một đề cương. Trong khi thảo luận, các em nên lắng nghe và ghi chép lại. Hãy vận dụng hết công suất của tai, trí óc. Ghi lại những điểm quan trọng, những điểm còn thắc mắc, những điểm khó hiểu. Ghi lại những luận điểm sáng giá của người đang phát biểu. Để mỗi lần tham gia thảo luận đều có thu hoạch, các em cần tiến hành tổng kết lại. 4. Xây dựng một tình bạn đẹp. Bao lâu nay từ sau khi tốt nghiệp, dẫu tuổi học trò có không ít chuyện buồn, nhưng với tôi tình bạn học đường là vô giá. Là những tháng ngày bên nhau cùng cố gắng, tràn trề niềm vui và dâng trào cảm hứng. Là một thời trong trắng tuổi xanh. Là kỷ niệm vàng son trên bước trưởng thành. Ta hãy nâng niu nghĩa tình bạn bè ngày đó TH. Và coi đây là tài nguyên vô giá. Để ta yêu hơn cuộc sống hôm nay. Và làm rạng rỡ hơn cuộc đời này. Một nhà triết học phương Tây từng nói, người biết yêu những ưu điểm của ta, hiểu những nhược điểm của ta, luôn sẵn sàng tha thứ cho mọi lỗi lầm của ta. Đó chính là bạn. Tình bạn không phải dễ dàng mà có được. Chúng ta hãy trân trọng và giữ gìn nó. Đừng tùy tiện chà đạp. Nhắc đến tình bạn,
người ta có thể kể ra rất nhiều câu chuyện vô cùng cảm động cùng những giai thoại rung động lòng người. Đúng vậy, tình bạn luôn là một chủ đề vĩnh cửu, không bao giờ có thể nói hết. Tình bạn thời học sinh, nhất là những người cùng học từ mẫu giáo, rồi tiểu học, trung học thì lại càng chân thành, đáng quý, là thứ tình bạn không gì có thể thay thế được. Con người mà không có tình bạn thì sẽ là sự nuối tiếc trong suốt cuộc đời. Cho dù đó là vị hoàng đế cao quý hay là người ăn xin nghèo khổ, thì đạo lý ấy đều giống nhau cả. Hai người ăn mày hợp lại với nhau cũng có thể nói cười vui vẻ. Hai vị hoàng đế cao quý mà bất đồng quan điểm thì cũng có thể tức giận, xảy ra xung đột. Tình bạn là linh đơn thần diệu có thể chữa trị những tổn thương tinh thần. Tác dụng của nó không thể nào tả xiết. Nhà triết học Francis Bacon nói, nếu chúng ta đem niềm vui chia sẻ với bạn bè, niềm vui ấy sẽ được nhân đôi. Nếu ta tâm sự chuyện buồn với bạn bè thì nỗi buồn ấy sẽ vơi đi một nửa. Đó chính là lợi ích mà tình bạn đem lại. Trong lịch sử có vô vàn những điển tích về tình bạn, cho chúng ta thấy tầm quan trọng của tình bạn trong suốt cuộc đời mỗi con người, dệt nên nhiều giai thoại bất hủ. Chúng ta chắc cũng không còn lạ lẫm gì với tình bạn phi thường của hai nhà tư tưởng vĩ đại của thế giới, Karl Marx và Friedrich Engels. Tình bạn vĩ đại trong suốt 40 năm của Karl Marx và Engels được Lenin ca ngợi là vượt qua tất cả mọi truyền thuyết về tình bạn cảm động nhất từ xưa đến nay. Karl Marx mất năm 1883. 12 năm sau Engels cũng qua đời. Trong 12 năm cuối của cuộc đời, chính bởi thái độ nhân sinh đúng đắn và tấm lòng rộng mở của mình mà Engels có một cuộc sống đầy ý nghĩa. Ngày 28 tháng 11 năm 1890 là sinh nhật lần thứ 70 của Engels. Rất nhiều tổ chức đảng và bạn bè khắp nơi trên thế giới muốn tổ chức mừng thọ cho ông. Nhưng Engels khéo léo cảm ơn và từ chối tấm thịnh tình đó. Ông cho rằng mọi sự vinh dự đều thuộc về Karl Marx. Bản thân mình không muốn nhận quá nhiều sự ca tụng. Sau này, do yêu cầu nhiều lần của một số lãnh đạo Đảng Dân Chủ Xã hội Đức, Engels miễn cưỡng đồng ý tổ chức một bữa tiệc tại nhà riêng. Ngày sinh nhật hôm đó vào thứ Sáu, tụ họp đông vui cùng bạn bè. Engels vô cùng vui mừng, liên tiếp cạn ly cùng các bạn. Khi uống đến lúc cao hứng, ông cất giọng hát một bài. Sau đó đọc bằng tiếng Nga một đoạn trong trường ca Eugen Onegin của Pushkin. Bữa tiệc hôm đó kéo dài đến tận 3 giờ sáng hôm sau. Khách khứa lưu luyến mãi mới chịu ra về. Sau buổi tiệc mừng thọ đó, Engels gửi cho truyền thông nước Đức và Hungary một bức thư cảm ơn bạn bè, đồng thời bày tỏ sự nhớ thương, hoài niệm về Karl Marx. Trong bức thư gửi người bạn nước Nga Lvovich Lavrov, ông có viết sự kính trọng trong bữa tiệc sinh nhật mà mọi người dành cho tôi. Phần lớn không thuộc về tôi. Về điểm này, tôi hiểu rõ hơn ai hết. Bởi vậy, xin cho phép tôi lấy sự ca ngợi nhiệt thành của ngài để tưởng nhớ Karl Marx. Những sự ngợi ca này tôi chỉ có thể tiếp nhận với tư cách là người kế tục sự nghiệp của Karl Marx mà thôi. Trong sinh nhật lần thứ 71 của Engels, một tổ chức chuẩn bị cho ông buổi hòa nhạc nhưng Engels kiên quyết từ chối. Ông nói, từ trước tới nay, tôi và Karl Marx luôn phản đối việc tổ chức bất kỳ một hoạt động công khai chỉ để chúc mừng một cá nhân nào đó, trừ khi việc đó có thể đạt được mục đích vô cùng quan trọng. Chúng tôi phản đối việc tổ chức các hoạt động chúc mừng khi chúng tôi vẫn còn sống. Tôi sẽ cống hiến tất cả những năm tháng còn lại cùng toàn bộ sức lực của mình vào sự nghiệp to lớn mà tôi đã phục vụ gần 50 năm qua, sự nghiệp của giai cấp vô sản quốc tế. Tình bạn của Karl Marx và Engels đã tạo nên những thành tựu to lớn, cống hiến lớn lao cho sự phát triển của xã hội. Chúng ta nên học tập các ông, để tình bạn và sự hợp tác vĩ đại, lành mạnh tạo nên cuộc sống tốt đẹp. Thời kỳ trung học chính là giai đoạn hoàng kim để xây dựng tình bạn đẹp. Thông lưu trao đổi với bạn bè, chúng ta có thể hiểu rõ bản thân mình hơn, đồng thời rèn luyện để trở nên linh hoạt, nhạy bén hơn. Bức thư, đừng nếm thử ly rượu tình yêu khi còn quá trẻ. Thư gửi con trai của phóng viên chiến trường nổi tiếng người Mỹ James Leston. Con trai ghi chất thân mến. Sau khi nhận được thư của con, cha bỗng nhận ra rằng con lớn thật rồi, đã bắt đầu trở nên nhạy cảm với những rung động tuổi dậy thì. Trong lòng cha vừa cảm thấy vui nhưng cũng không khỏi lo lắng. Sau khi suy nghĩ kỹ, cha quyết định viết cho con lá thư này, mong rằng con sẽ có thái độ đúng đắn với tuổi thanh xuân của mình. Con trai ạ, tuổi dậy thì là trải nghiệm kỳ lạ mà mỗi người chúng ta đều phải trải qua.
Cha không tán thành việc tuyệt đối cấm đoán tình yêu ở độ tuổi này, đặc biệt là những tình cảm mông lung dành cho bạn khác giới. Cha cho rằng, với thứ tình cảm trong sáng này, cần biết cách tự kiềm chế và điều chỉnh, làm sao để nó trở nên thuần khiết và cao thượng. Tình yêu vô cùng đẹp đẽ, có lý do đến và lý do ra đi. Đừng vì sự cám dỗ của nó mà hoàn toàn đánh mất phương hướng của cuộc đời. Nhưng cũng không nên dùng thái độ thô bạo để cự tuyệt nó. Tình yêu giống như một ly rượu. Nhưng khi nó chưa đạt tới độ thuần khiết mà đã uống quá, con có thể bị sặc bởi vị cay nồng, khiến thể xác và tâm hồn đều bị tổn thương. Vậy nên, khi chưa chuẩn bị đủ khả năng để chịu đựng được sức mạnh của nó, thì tốt nhất con đừng cầm ly rượu này lên. Vì sao con người lại rơi vào trạng thái yêu? Điều này còn là một ẩn số. Thời điểm nào con người sẽ nảy sinh tình yêu? Câu hỏi ấy cũng chưa được giải đáp. Tương tự như vậy, vì sao tình yêu của người này thì hạnh phúc mỹ mãn, của người kia lại thất bại ê chề? Đây càng là một vấn đề khó lý giải. Khi thần tình yêu đáp xuống bên cạnh những người mới lớn, họ thường hy vọng sẽ nắm bắt và sở hữu nó, không muốn nhìn thấy nó lặng lẽ đến rồi lại lặng lẽ ra đi. Chính vì thế có nhiều người vì muốn lưu giữ cảm giác tuyệt diệu ấy, đã không tiếc thời gian và công sức, thậm chí tìm đủ mọi cách gìn giữ tình cảm đầu đời này. Thực ra thứ tình cảm này cũng chưa được coi là tình yêu đích thực. Nó chỉ là một cảm giác đẹp, mơ hồ trong lòng chúng ta mà thôi. Nếu đã biết được điều này, con sẽ điềm tĩnh đối diện khi nó đến. Và khi nó ra đi, con vẫn giữ được sự bình lặng trong lòng, không đến nỗi bị đảo lộn tình cảm, gây ảnh hưởng xấu cho việc học. Con trai à, xem ra hiện tại con đang bị cảm giác này làm cho bối rối. Đằng nào nó cũng đã đến rồi. Con không cần phải hoảng hốt. Hãy dũng cảm đối diện với nó một cách đúng mực. Hãy dùng trí tuệ của con đặt nó vào nơi đẹp nhất trong trái tim mình. Như thế vừa không làm ảnh hưởng đến cuộc sống, học tập của con, cũng không vì thứ tình cảm ấy đến mà tăng thêm sự phiền não cho tuổi trẻ. Nếu như con xử lý tốt, thì tình cảm đầu đời này sẽ không còn vướng mắc trong lòng. Ngược lại còn có thể đem đến cho con động lực to lớn. Con trai, nếu con có ý định sở hữu tình yêu vào lúc này thì rất có thể chẳng những con không được tận hưởng sự ngọt ngào và kỳ diệu của nó, mà ngược lại, sẽ vì nó mà phát sinh rất nhiều đau khổ và phiền não. Nếu như phát hiện ra có bạn nữ nào thích con phải nhớ kỹ. Hãy dùng cách khéo léo nhất để từ chối. Không nên lấy làm đắc ý, vênh váo, hãnh diện. Càng không được dùng biện pháp lạnh lùng, cứng rắn để làm tổn thương đối phương. Tình yêu là một thứ tình cảm rất đẹp. Cho dù không muốn tiếp nhận tình cảm của đối phương, thì con cũng nên có thái độ cảm ơn sự yêu thương, mến mộ mà người đó đã dành cho mình. Làm như vậy, tình bạn của các con sẽ không bị rạn nứt. Hơn thế con còn nhận được sự thấu hiểu và tôn trọng từ phía họ. Nếu như con có tình cảm với một ai đó thì con cũng không nhất thiết phải căng thẳng. Bởi vì thích một người con gái ở giai đoạn mới lớn này là biểu hiện tâm lý hết sức bình thường. Chỉ có điều con phải nhận thức được rằng, tình cảm nam nữ ở lứa tuổi dậy thì không giống như tình yêu của người trưởng thành. Nó chỉ là một thứ thiện cảm mơ hồ đối với người khác giới. Con có thể bày tỏ cảm tình của mình đối với bạn ấy bằng cách cùng nhau học tập, cùng nhau tiến bộ. Tạm thời cất giấu tình cảm ấy vào một góc nào đó trong trái tim. Đợi đến khi trưởng thành sẽ thổ lộ cho bạn ấy biết. Tóm lại, con phải xác định đúng đắn mối quan hệ giữa học tập và tình yêu tuổi dậy thì. Ở độ tuổi đi học, con nên lấy việc học làm trọng. Khi nắm được kiến thức, có được kỹ năng, con mới đủ khả năng để yêu một người, đem lại hạnh phúc cho người ta. Cuộc đời của con người thực ra rất ngắn ngủi. Ngoài khoảng thời gian cần thiết để duy trì cuộc sống như ăn ngủ, con người chỉ còn lại khoảng 30 năm để học tập và làm việc. Nhưng ý nghĩa của cuộc đời được thực hiện trong chính quãng thời gian chưa đến 30 năm ấy. Vậy trong quãng thời gian ngắn ngủi này, con có kế hoạch gì với chính cuộc đời của mình? Con định sống như thế nào trong những năm tháng tuổi trẻ? Hoang phí những năm tháng tuyệt vời ấy cho một tình yêu không có kết quả? Hay một lòng một dạ học tập, phấn đấu vì cuộc sống có ý nghĩa hơn, hạnh phúc hơn trong tương lai? Tuổi thanh xuân vô cùng tươi đẹp. Những tình cảm trong sáng thời niên thiếu càng là những thứ quý giá khó quên nhất. Cha cũng từng trải qua một tuổi thanh xuân đẹp đẽ như con. Khi còn là thiếu niên, cha từng thích một cô gái. Nhưng cha biết rằng, ở thời điểm đó,
Nhiệm vụ quan trọng nhất của mình là phải học thật nhiều kiến thức và kỹ năng, tiếp xúc nhiều hơn với xã hội, phấn đấu không ngừng vì ước mơ. Có lẽ lúc đó suy nghĩ của cha chững chạc hơn con bây giờ, hiểu rõ lúc nào nên yêu một người, lúc nào phù hợp nhất để xây dựng gia đình. Cho nên cha không lãng phí thời gian vào việc yêu đương, mà dốc hết sức mình bồi dưỡng kiến thức. Con trai yêu quý, con hãy giống như cha, tận dụng mọi thời gian của tuổi thanh xuân, khổ công luyện tập, học để có kiến thức, kỹ năng, xây dựng nền tảng vững chắc cho một cuộc sống thành công. Cha tin rằng con sẽ gặt hái được những thành công huy hoàng. Cha càng tin tưởng rằng cùng với thành công trong sự nghiệp, con sẽ có một tình yêu đẹp, cưới được một cô vợ quyến rũ, sống một cuộc sống hạnh phúc nhất trên thế gian này. Cha luôn ủng hộ con, yêu con. Chương 5. Quý trọng thời gian học tập. Học cách quản lý thời gian. 1. Tuổi trẻ chính là thời gian để học. Tuổi trẻ chính là khoảng thời gian học tập thích hợp nhất. Nếu cứ để thời gian trôi đi một cách lãng phí, bạn sẽ hối hận suốt đời. Vì vậy, chúng ta cần phải trân trọng khoảng thời gian được đi học, không ngừng bồi đắp và nâng cao kiến thức để tạo ra nền tảng vững chắc cho một tương lai tươi đẹp ở phía trước. Không có kiến thức, bạn sẽ luôn gặp trắc trở. Không có sự hiểu biết, một bước cũng làm bạn gian nan. Trân trọng hiện tại, trân trọng quãng thời gian đi học đẹp đẽ này chính là sự chọn lựa đúng đắn của mỗi chúng ta. Chỉ có chăm chỉ học tập, chúng ta mới có thể thay đổi vận mệnh của chính mình. Tôi tin rằng có nhiều bạn trẻ thường được nghe những người lớn trong gia đình kể về quá khứ cực khổ của họ khi không được đi học. Bởi khi họ còn nhỏ, gia đình nghèo khó, chỉ biết bán mặt cho đất, bán lưng cho trời làm ruộng mà sống. Đâu có điều kiện đến lớp. Cuộc sống của chúng ta bây giờ tốt hơn nhiều nên chẳng thể có chuyện không được đến trường như xưa. Điều này nhắc nhớ chúng ta, việc học quan trọng đến nhường nào, cần trân trọng cơ hội được đi học. Tuy điều kiện sống hiện nay đã thay đổi, nhưng rất nhiều bạn trẻ lại quay lưng với việc học. Nhiều bạn học sinh luôn cho rằng, học sao mà khổ quá, áp lực nặng nề quá, chịu đựng không nổi nên thường bỏ học giữa chừng hoặc lãng phí quãng thời gian trên ghế nhà trường. Học đòi hút thuốc, tụ tập đánh nhau. Họ không cho đó là việc đáng xấu hổ mà còn nghĩ rằng đó là điều đáng hãnh diện. Đường đời còn dài. Nhiều thói quen và phẩm chất tốt có thể được rèn luyện từ lúc chúng ta còn trẻ. Nếu không trân trọng quãng thời gian đi học, lãng phí tuổi trẻ, chúng ta có thể tạo ra thói quen xấu. Cuối cùng chỉ hối hận mà thôi. 2. Quý trọng thời gian. Nỗ lực học tập. Thời gian là nguyên liệu làm nên cuộc đời của một người. Cuộc đời của mỗi chúng ta đều hữu hạn. Thời gian thuộc về mỗi người cũng có giới hạn. Trong tất cả các nhà phê bình vĩ đại nhất, chính xác nhất và tài năng nhất chính là thời gian. Thứ nhanh nhất mà lại chậm nhất, dài nhất mà lại ngắn nhất, tầm thường nhất mà lại giá trị nhất. Dễ dàng làm cho ta lãng quên nhưng cũng dễ dàng làm cho ta hối tức nhất trên đời này. Đó chính là thời gian. Cây cối khô rồi sẽ có lúc xanh lại. Hoa tàn rồi sẽ lại đơm bông. Chim én bay đi rồi cũng có lúc quay lại. Đời người khi đã tắt lịm rồi thì chẳng thể có cơ hội sống lại lần nữa. Đúng như câu nói, hoa có ngày nở lại. Tuổi trẻ chẳng thể có lần hai. Thời gian cứ từ từ nhưng trôi. Không bao giờ dừng lại và mãi mãi không thể quay về. Vì thế, khi còn trẻ, nếu biết tạo cho mình thói quen quý trọng thời gian, thì điều đó sẽ có sức ảnh hưởng to lớn đối với cuộc đời mỗi người chúng ta. Đời người có hạn. Hãy quý trọng báu vật thời gian. Đừng hoài phí nó. Hãy tranh thủ học thêm nhiều thứ. Làm thêm nhiều điều khi ta còn trẻ. Từ xưa tới nay, những người thành công đều là những người biết quý trọng thời gian. Cứ trung bình 3 ngày, nhà phát minh vĩ đại Thomas Edison lại có một sáng chế. Ông tranh thủ từng giây từng phút cho những nghiên cứu tỉ mỉ của mình. Nhà văn lớn Lỗ Tấn cũng từng nói, tôi đâu phải là một thiên tài. Tôi chỉ dành tất cả thời gian mà người khác uống cà phê để làm việc mà thôi. Ông để lại cho chúng ta hơn 6 triệu chữ mang giá trị tinh thần to lớn. Đơn giản chỉ vì ông biết tận dụng thời gian. Các Marx, nhà lãnh đạo cách mạng của giai cấp vô sản, trước khi qua đời còn chạy đua với thời gian để viết cuốn Tư bản luận. Đây là những ví dụ minh họa rất sinh động về việc một người nếu muốn để lại chút cống hiến cho cuộc đời, thì tất phải biết quý trọng thời gian. Có người hỏi Darwin rằng,
Tại sao ngài có thể làm được rất nhiều việc trong cuộc đời mình như vậy? Ông trả lời, tôi chưa bao giờ nghĩ rằng nửa tiếng là khoảng thời gian ngắn ngủi không đáng kể. Những câu danh ngôn trên chẳng phải đã cho chúng ta thấy một điều, tất cả những người có thành tựu, có tên tuổi, không ai đạt được thành công mà không biết quý trọng thời gian. Họ đã sử dụng thời gian tuổi trẻ một cách tuyệt vời. Tuy nhiên, trong chúng ta vẫn còn một số ít người không biết quý trọng thời gian, sống vô tích sự cho qua ngày. Việc của hôm nay để tới ngày mai. Sống hoài sống phí mà không cảm thấy hối tiếc, cũng không cảm thấy xấu hổ vì sự tầm thường của mình. Nhiều người ban ngày rong chơi, đêm về làm việc thâu đêm suốt sáng. Chưa nói đến việc không biết quý trọng thời gian. Làm như vậy còn có hại sức khỏe. Quý trọng thời gian không nên chỉ là khẩu hiệu, mà cần phải thực hiện bằng hành động thiết thực. Muốn vậy, trước tiên chúng ta cần hiểu rõ thời gian của mình đã bị tiêu tốn như thế nào bằng cách ghi chép lại thời gian biểu. Sau khi thực hiện xong một việc gì đó, hãy lập tức ghi lại thời gian đã sử dụng. Mỗi ngày tổng kết một lần. Cứ thực hiện liên tục cho cả một tuần, rồi 2 tuần hoặc 1 tháng. Sau đó lại tiến hành một lần tổng kết phân tích xem rốt cuộc thì thời gian của mình đã dùng vào những việc gì. Từ đó tìm ra nguyên nhân của sự lãng phí thời gian. Các chuyên gia nghiên cứu đã chỉ ra rằng, những người làm như vậy rất có ích trong việc tiết kiệm thời gian và nâng cao hiệu suất công việc. Xin giới thiệu phương pháp thống kê thời gian của nhà côn trùng học Liên Xô cũ Lyubimchev. Lyubimchev đã đạt được rất nhiều thành tựu to lớn. Ông xuất bản hơn 70 cuốn sách khoa học, viết 12.500 trang bản thảo sách chuyên ngành, bao gồm một loạt các lĩnh vực từ di truyền học, lịch sử khoa học, côn trùng học, bảo vệ thực vật đến triết học. Để đạt được những thành tựu này, phần lớn là nhờ vào cuốn nhật ký thống kê thời gian có vẻ khô khan của ông. Một ngày của Lyubimchev bao gồm nghỉ ngơi, đọc báo, viết thư, xem phim, đi bộ. Bỏ ra bao nhiêu thời gian, ông đều ghi chép rõ ràng. Đến việc con cái hỏi chuyện, ông giảng giải vấn đề, đều được viết lên giấy, ghi lại khoảng thời gian đã tiêu tốn. Mỗi lần viết một bài báo, đọc một cuốn sách, viết một lá thư, bất kể làm việc gì, thì trình tự thời gian làm mỗi công việc đều được ông tính toán rõ ràng. Nội dung tỉ mỉ kỹ càng đến kinh ngạc. Theo cách nói của các chuyên gia nghiên cứu hiệu suất thì trong cùng một khoảng thời gian, cùng bỏ ra một sức lao động, cách tốt nhất để có thể làm được nhiều việc nhất là làm ngay lập tức. Tức là một khi đã quyết định những việc mà bản thân cần làm, bất kể nó là gì, thì đều bắt tay làm ngay lập tức. Nếu giải quyết mọi công việc theo nguyên tắc làm xong một lần thì bạn sẽ giảm bớt việc phải bỏ công sức làm lần thứ 2, thứ 3. Chẳng hạn như làm bài tập, chúng ta nên hoàn tất ngay trong ngày đó. Nếu bạn kéo dài sang mấy ngày sau, thì sẽ mất công đọc lại nội dung. Tất nhiên như vậy lại tốn thêm ít thời gian nữa. Tuy nhiên một số người lại có tác phong lề mề, vốn dĩ có thể dễ dàng giải quyết công việc, nhưng vẫn kéo dài tới vài ngày thậm chí vài tuần mà làm vẫn chẳng xong. Việc vốn có thể được làm xong trong vài ngày, vậy mà cả tháng vẫn chưa hoàn thành. Điều này dẫn đến hiệu quả học tập thấp. Họ đâu có biết rằng, những việc bị trì hoãn lại thì sớm muộn gì cũng phải làm. Hơn nữa còn phải tiêu tốn rất nhiều sức lực và thời gian để hoàn thành nó. 3. Biết cách sắp xếp và phân bổ thời gian học tập hợp lý. Ông trời rất công bằng, chỉ cho từng người 24 tiếng mỗi ngày. Tuy nhiên, cùng là 24 tiếng, nhưng hiệu quả sử dụng của mỗi người lại khác nhau. Ví dụ, trong khi nhiều bạn sắp xếp thời gian học tập, sinh hoạt, nghỉ ngơi một cách rất khoa học, hiệu quả, đem lại kết quả cao, thì lại có những bạn không biết quản lý thời gian. Cả ngày cứ bận rộn nhưng việc học tập, sinh hoạt thất thường. Vì vậy hiệu quả không cao. Do đó, việc sắp xếp thời gian học tập một cách hợp lý là điều rất quan trọng. Vậy sắp xếp thế nào mới được gọi là hợp lý? 1. Lập kế hoạch. Cần có kế hoạch học tập cho cả học kỳ. Sau khi lập kế hoạch cho học kỳ thì lập kế hoạch cho từng tuần học. Việc lập kế hoạch học tập cho mỗi tuần là vô cùng quan trọng. Trước hết, chúng ta phải biết rõ những việc cần làm cùng những mục tiêu trong một tuần. Sau đó, lập ra một thời gian biểu làm việc và nghỉ ngơi trong ngày. Trên đó ghi khoảng thời gian dành cho những việc bắt buộc như ăn, ngủ, học hành, giải trí. Sau khi sắp xếp công việc xong,
ta lựa chọn khoảng thời gian phù hợp để cố định việc học tập và dành một khoảng thời gian đủ để hoàn thành bài tập về nhà và đọc thêm. Tất nhiên, học tập không nên chiếm tất cả thời gian nghỉ ngơi và rảnh rỗi trong thời gian biểu. Cần có chút thời gian để nghỉ ngơi và giải trí. 2. Hiểu được quy luật của đồng hồ sinh học. Học tập đạt hiệu quả cao. Sắp xếp thời gian là nhiệm vụ quan trọng trong kế hoạch học tập. Đầu tiên chúng ta cần thuận theo nhịp hoạt động của đồng hồ sinh học. Theo đặc điểm hoạt động của đồng hồ sinh học trong vòng 24 giờ, ta có thể thấy đại khái như sau. Từ 7 đến 9 giờ sáng là khoảng thời gian cao điểm để ghi nhớ nhanh, thích hợp cho việc học thuộc. Nhưng những nội dung được ghi nhớ đó khó có thể duy trì lâu. Từ 9 đến 12 giờ sáng là khoảng thời gian tốt nhất để suy nghĩ, phân tích và giải quyết vấn đề. Từ 10 đến 12 giờ là lúc mà não của chúng ta tỉnh táo và nhạy bén nhất, phù hợp nhất cho việc thực hành đối thoại. Từ 1 giờ đến 3 giờ chiều là lúc những cơn buồn ngủ kéo đến làm cho đầu óc ta mê man, mơ màng. Bạn có thể nghỉ ngơi một lúc hoặc vận động nhẹ nhàng để đánh thức bản thân. Từ 3 đến 4 giờ chiều, não của chúng ta bắt đầu phục hồi, trở nên tinh táo minh mẫn. Trí nhớ lâu đạt mức cao nhất, nên thích hợp cho việc ôn thi hoặc học từ mới. Từ 4 đến 6 giờ chiều là thời gian tốt nhất để làm những việc mang tính kỹ thuật như học gõ chữ, tập đàn hoặc làm toán. Từ 6 đến 9 giờ tối là lúc tinh thần thể lực suy yếu, suy nghĩ, phản xạ bắt đầu chậm dần. Lúc này thích hợp nhất là bạn nên chăm chỉ làm các bài tập về nhà, đọc thêm sách ngoài chương trình học và đi ngủ đúng giờ. Đừng hy vọng những việc mang tính đột phá. Đặc biệt nên tránh tập thể dục cường độ cao, dễ dẫn đến gây mất ngủ. Chúng ta nên sắp xếp thời gian học tập hợp lý, phù hợp với đồng hồ sinh học của mình. 1. Về mặt trí nhớ, vào buổi sáng sớm, khả năng ghi nhớ nhanh hoạt động tốt hơn các khoảng thời gian khác là 15%. Buổi chiều là thời gian tốt để ghi nhớ lâu, vì thế học bài nên cố gắng làm hết vào buổi sáng hoặc chiều, không nên để đến tối. 2. Về mặt hoạt động, buổi sáng là lúc đầu óc tỉnh táo, rất hiệu quả cho các hoạt động tiếp nhận tri thức. Đến buổi chiều, do mức độ linh hoạt, tốc độ và tính nhịp nhàng của tứ chi dần dần đạt đến đỉnh cao. Lúc này rất thích hợp cho các hoạt động kỹ năng nhằm phát huy hết khả năng tiềm tàng của bản thân. 3. Về mặt cảm xúc, buổi sáng sớm nhiệt độ cơ thể thấp, độ nhạy bén của cảm giác vì thế cũng không cao. Buổi chiều khi thân nhiệt tăng lên, độ nhạy bén của cảm xúc cũng tăng. Do đó buổi sáng thích hợp để suy nghĩ, buổi chiều thích hợp học thuộc hơn. Trong quá trình học tập, học một lúc nhiều kiến thức không hiệu quả bằng việc chia nhỏ thời gian để học, đặc biệt khi nội dung trước và sau liên quan không nhiều. Chẳng hạn như học từ mới tiếng Anh. Thay vì dành 40 phút tập trung học một lúc, chi bằng ta dành 20 phút trước khi đi ngủ và sau khi thức dậy để học lại thì chắc chắn đạt hiệu quả tốt hơn. Để có thể học liên tục trong một khoảng thời gian dài, chúng ta phải chú ý đến việc nghỉ ngơi 10 phút sau 45 phút học bài. Khi thư giãn không nên vận động quá mạnh, nhưng có thể làm các động tác đơn giản, như đi bộ hay chơi trò phi tiêu. 3. Tận dụng triệt để thời gian rảnh rỗi. Nếu để ý một chút thì chúng ta sẽ phát hiện ra rằng trong cuộc sống vẫn còn rất nhiều thời gian trống. Chẳng hạn như lúc trên đường đến trường, chờ xe buýt, trước và sau bữa ăn. Nếu bạn tận dụng chút thời gian ít ỏi đó để nhớ một vài từ mới hay đọc đoạn văn, cứ tích lũy hàng ngày như vậy cũng rất đáng kể. Chúng ta có thể thử các phương pháp sau đây. 1. Ở lại 5 phút sau giờ tan học. Lúc vừa mới tan học, các bạn học sinh bắt đầu nhốn nháo ra về. Rất nhiều người chen chúc ở hành lang. Đi sẽ rất chậm. Chi bằng dùng 5 phút đó để đọc một đoạn văn ngắn bằng tiếng Anh chẳng hạn. Dần dần như vậy có thể nâng cao khả năng đọc hiểu ngoại ngữ của mình. 2. Tận dụng thời gian học từ mới. Hãy làm những tấm thẻ nhỏ ghi từ mới, hoặc có thể mua loại sổ ghi chép có thể xé ra được. Lúc nào cũng mang theo người vài tờ. Chỉ cần có chút thời gian ít ỏi, chẳng hạn như sau khi tan học, trên đường đến trường hoặc xếp hàng hờ xe buýt. Mỗi lần bạn lấy ra ghi nhớ 2-3 từ. Trước khi đi ngủ, ta lại dành mấy phút xem lại toàn bộ những từ mới đã học trong ngày hôm đó. Như vậy sẽ làm tăng đáng kể lượng từ vựng của bạn. Ngoài ra, bạn cũng nên tạo thói quen mang theo sách bên mình, đặc biệt là lúc đi xa hay tắc đường. Có thể lấy ra đọc. 3. Học tập và rèn luyện thể thao đều là việc không thể thiếu. Vừa tập thể dục vừa nghe bản tin tiếng Anh.
Không chỉ rèn sức khỏe mà còn luyện khả năng nghe tiếng Anh. Thực đúng là một công đôi việc. Thực tế thì có rất nhiều cách để sử dụng thời gian trống ít ỏi của mình. Quan trọng là bạn cần phải ý thức được điều đó. Trên đây chỉ là một vài cách tham khảo. Mỗi người cần dựa vào hoàn cảnh thực tế của bản thân để tận dụng tối đa thời gian hơn. Ngoài ra cũng cần lưu ý để nâng cao hiệu quả sử dụng thời gian. Với những việc làm cũng được, không làm cũng chẳng sao. Thì tốt nhất không nên làm. Còn những việc quan trọng thì dù phải tranh thủ thời gian cũng nhất quyết phải làm cho xong. 4. Học cách nghỉ ngơi. Lenin nói, người không biết nghỉ ngơi thì sẽ không biết cách làm việc. Tương tự như vậy, những người không nghỉ ngơi cũng sẽ không biết cách học tập. Chúng ta cần phải tận dụng thời gian để học, đồng thời cũng cần tận dụng thời gian để nghỉ ngơi. Một đoạn dây cung nếu kéo căng quá mức sẽ làm mất độ đàn hồi. Máy móc vận hành lâu cần phải tra dầu. Huống hồ là con người. Nghỉ ngơi tích cực dựa trên đặc điểm của hai bán cầu não, để não trái và phải thay nhau làm việc. Ví dụ, học tập các môn xã hội và môn tự nhiên đan xen nhau là một phương pháp hay. Cũng như các thí sinh trường nghệ thuật, có thể xen kẽ ôn tập văn hóa và tập luyện chuyên môn. Cũng có người nghỉ ngơi bằng cách để việc học sang một bên và đi làm một thứ gì đó khác, chẳng hạn như đi bộ, nghe nhạc. Cho dù là phương pháp nghỉ ngơi nào thì đều giúp cho việc học tập tốt hơn. Giờ nghỉ giải lao giữa các tiết học cũng không nên xem nhẹ. Trong khi nghỉ giải lao, các em không nên ngồi yên tại chỗ. Có thể đi lại xung quanh hành lang, nhìn ra phía xa, để mắt và đầu óc đều được thư giãn. Bạn cũng có thể nghe những giai điệu nhẹ nhàng hoặc leo cầu thang. Theo khảo sát của các nhà tâm lý học, hiện tượng lãng phí thời gian khi học bài của học sinh trung học khá nghiêm trọng, chủ yếu ở 10 biểu hiện sau. 1. Nghĩ ngợi lung tung. 2. Đứng ngồi không yên. 3. Tìm kiếm hết chỗ này đến chỗ khác. 4. Chốc chốc lại đi vệ sinh, hay chạy xuống bếp. 5. Đọc, viết thư từ. 6. Viết vẽ linh tinh. 7. Bị thu hút bởi TV. 8. Vò đầu gãi tai. 9. Nhắm mắt ngủ gật. 10. Bị người khác làm ảnh hưởng. Để có thể chấm dứt những biểu hiện lãng phí thời gian trên, các em cần chú ý những điểm sau. 1. Tăng cường tính kế hoạch trong thời gian học tập. Học tập theo thời gian biểu. Tốt nhất nên sắp xếp học thật nhiều để tận dụng việc đang trên đà học tốt. 2. Hình thành những thói quen học tập tốt. Chẳng hạn như đến lớp cần chăm chú nghe giảng. Không làm chuyện riêng, chuyện vặt. Không nên vừa xem phim vừa làm bài tập. 3. Lưu ý mỗi ngày trước khi đi ngủ, đều cần tổng kết xem tình hình hoàn thành nhiệm vụ học tập và bố trí thời gian đã thực hiện tốt hay chưa. Còn một điểm quan trọng nữa để chấm dứt tình trạng lãng phí thời gian là nên từ bỏ 3 thói quen để mai hẵng tính. Từ từ rồi làm, phiên phiến được rồi. Phải nhớ rằng, việc cần làm của ngày hôm nay, hãy hoàn thành trong hôm nay. Đừng tự an ủi bản thân rằng ngày mai nhất định sẽ xong thôi. Trên đây là một số tổng kết về việc sắp xếp hợp lý thời gian. Tất nhiên, trên cơ sở của việc đảm bảo tận dụng tốt thời gian, còn cần phải tìm tòi phương pháp học tập tốt, như phân loại các tri thức để tiện nắm bắt, chăm đưa ra câu hỏi, chịu khó tư duy. 4. Hãy là một người dậy sớm. Ngay từ xa xưa, dậy sớm luôn được coi là một thói quen tốt. Nếu ngủ sớm dậy sớm, cả ngày sẽ tỉnh táo và tràn đầy năng lượng. Buổi sáng không khí trong lành nhất, con người cũng ở trong trạng thái tốt nhất. Rất nhiều người đều cho rằng buổi sáng là lúc chúng ta ghi nhớ nhanh hơn, chính xác hơn những thời điểm khác trong ngày. Lý do là qua một đêm nghỉ ngơi, mọi mệt mỏi được xua tan, tinh thần và thể lực được phục hồi. Không khí tươi mát trong lành ngấm vào trong người chúng ta. Những yếu tố này thúc đẩy não bộ bước vào trạng thái hưng phấn, trí nhớ tập trung. Vì vậy đọc sách hay suy nghĩ đương nhiên sẽ có ấn tượng sâu sắc, khó quên. Buổi sáng là lúc não phải hoạt động hiệu quả nhất. Đây lại là trung tâm của tư duy và sáng tạo của con người. Vì vậy thời điểm này là lúc học tập tốt nhất. Theo quá trình quan sát sóng não, vào buổi sáng, não phát ra sóng alpha khiến ta được thư giãn. Để bộ não được khỏe mạnh, chúng ta không thể thiếu sóng A. Đối với những người học tập căng thẳng bận rộn, nếu cần khoảng thời gian nghỉ ngơi yên tĩnh thì dậy sớm là sự lựa chọn tuyệt vời nhất.
Tập thể dục hoặc đi bộ vào buổi sáng sẽ giúp chúng ta cả ngày hôm đó tràn đầy năng lượng. Hơn nếu chúng ta có thể dậy sớm thì sẽ có nhiều thời gian nữa để chuẩn bị cho công việc của ngày mới. Tóm lại, dậy sớm rất có lợi. Theo khảo sát thì phần lớn những sinh viên xuất sắc chủ yếu là những người có thói quen dậy sớm. Cuộc sống có phong phú hay không? Điều quan trọng nhất là bạn sử dụng thời gian mỗi buổi sáng như thế nào. Có lẽ rất nhiều người nghĩ rằng những người dậy sớm sẽ phải ngủ sớm. Nhưng trên thực tế không nhất thiết phải như vậy. Theo thống kê, những người dậy sớm thường dậy vào lúc 4 hoặc 5 giờ sáng. Nhưng thời gian ngủ trung bình của họ cũng chỉ 4 đến 5 tiếng. Hay nói cách khác, khoảng 12 giờ đêm họ mới đi ngủ. Vấn đề là ngủ 4 đến 5 giờ mỗi ngày liệu có đủ không? Một số nghiên cứu liên quan về giấc ngủ gần đây đã công bố những kết quả rất thú vị. Hiệp hội Ung thư Mỹ cho biết, người ngủ 8 tiếng một ngày có tuổi thọ ngắn hơn người ngủ 7 tiếng một ngày. Hơn nữa, ông Yamauchi, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Thần kinh Tâm thần Quốc gia của Nhật Bản cũng cho rằng, luận điểm một người cần ngủ 8 giờ một ngày là vô căn cứ. Câu chuyện Napoleon chỉ ngủ 3 tiếng một ngày vô cùng nổi tiếng. Điều quan trọng là độ sâu chứ không phải là độ dài của giấc ngủ. Một số người nói rằng Napoleon tuy chỉ ngủ 3 tiếng một ngày, nhưng nếu ông ngủ được sâu giấc thì 3 tiếng đủ để cơ thể hoàn toàn được nghỉ ngơi. Ngược lại, ngủ 8 đến 10 tiếng một ngày nhưng giấc ngủ kém, thì dù có ngủ lâu hơn nữa cũng thấy không đủ. Trạng thái của giấc ngủ có thể được chia thành hai loại là ngủ mắt chuyển động nhanh, REM sleep, và ngủ mắt không chuyển động nhanh, non-REM sleep. Vào ban đêm, khi ngủ, hai trạng thái này cứ 90 phút lại thay thế cho nhau. Giấc ngủ 3 tiếng của Napoleon chính là sau một lần REM sleep và non-REM sleep. Ông đã có thể thức dậy đón chào ngày mới. Từ thời gian ngủ rất ngắn nhưng lại dậy sớm của nhân vật nổi tiếng này, chúng ta có thể học hỏi được điều gì? Chúng ta nên học tập thói quen dậy sớm mỗi ngày và cố gắng giảm thiểu việc lãng phí thời gian. Những người kiên trì dậy sớm hàng ngày nhất định là người có ý chí mạnh mẽ, sức sống tràn trề. Buổi sáng muốn ngủ thêm một chút, lười không muốn ra khỏi giường là những việc rất bình thường, đặc biệt vào mùa đông. Để chống cự lại sự cám dỗ của chiếc giường ấm áp, chúng ta cần có một ý chí mạnh mẽ. Do đó, sự quyết tâm và lòng kiên trì là điều vô cùng quan trọng. Bạn hãy bắt đầu từ việc dậy sớm để có thể học cách sử dụng thời gian. Nếu bạn khao khát trở thành người có ý chí mạnh mẽ thì hãy bắt đầu bằng cách dậy sớm. Kiên trì không ngừng nghỉ rèn luyện bản thân. Khi việc dậy sớm đã trở thành thói, bạn sẽ thấy nó mang lại cho mình một trạng thái thật đặc biệt, một niềm vui cùng một chút thành công. Chỉ cần chúng ta cùng cố gắng duy trì thói tốt này, nó nhất định sẽ đem lại cho ta nhiều điều bổ ích. Bức thư, chỉ cần có ý chí. Cơ hội học tập có ở mọi lúc mọi nơi. Lá thư gửi con trai của Milton Friedman, giảng viên Đại học Kinh tế Mỹ. Con trai yêu quý. Có lẽ con cho rằng, dành thời gian vụn vặt đọc sách sẽ chẳng thu hoạch được gì nhiều. Cũng giống như chút tiền lương ít ỏi sẽ không thể tích cóp thành một gia tài lớn. Nhưng thực tế thì hoàn toàn ngược lại. Hầu hết những người đạt được thành công to lớn đều là những người biết tận dụng những khoảng thời gian rảnh rỗi để học tập. Tưởng chỉ là thời gian vụn vặt, nhưng họ lại trân trọng và sử dụng nó như báu vật. Chúng ta cùng xem các câu chuyện về những vĩ nhân này nhé. Edison hồi còn nhỏ từng làm nghề bán báo. Hồi đó, ông vừa bán báo vừa tranh thủ học ở nhà ga xe lửa. Mỗi khi xe lửa dừng lại 6 tiếng ở Detroit, ông luôn đắm mình trong phòng đọc sách của Hiệp hội Thanh niên địa phương, say mê tìm tòi kiến thức. Một hôm, người thủ thư hỏi ông một cách trìu mến, cậu bé đã đọc được bao nhiêu cuốn sách rồi? Ông vui vẻ trả lời, cháu đã đọc được 2 kệ ở giá sách đầu tiên à? Người quản lý để ý thấy Edison vừa đọc xong 2 cuốn sách thuộc thể loại hoàn toàn khác nhau liền lấy làm lạ. Edison liền nói với bà, cháu đọc theo thứ tự sách trên kệ, và chỉ muốn đọc hết các cuốn sách ở đây thôi. Edison cứ say sưa đọc sách như vậy. Chính bởi sự cần cù của mình, ngay từ khi còn trẻ ông đã may mắn có cơ hội được tiếp xúc với cuốn sách tiên tiến nhất thời bấy giờ, đó là Nghiên cứu điện học của Faraday. Đây là cuốn cẩm nang quý giá có sức ảnh hưởng to lớn với Edison. Sau khi có được cuốn sách trong tay, ông đã đọc một mạch từ 4 giờ sáng đến trước giờ ăn trưa. Khi mọi người giục đi ăn, Edison khẽ thốt lên, đời người ngắn ngủi thế này, mà sao nhiều việc cần phải làm quá vậy. Ông nhét cuốn sách này dưới gối và đôi khi trong giấc ngủ,
Ông cũng mở nó ra để trả lời những câu hỏi đột nhiên xuất hiện trong đầu. Edison là ví dụ điển hình về một con người luôn biết tận dụng những khoảng thời gian ít ỏi để đọc sách. Ông say mê học tập đến độ quên ăn quên ngủ. Ở New York, Mỹ, có một nhà báo kỳ cựu tên là Thurlow Weed. Ông là người mạnh mẽ, nhạy bén, hòa nhã và linh hoạt. Lời nói và hành động của ông rất có ảnh hưởng đến việc lập định các chính sách công cộng ở địa phương. Thời niên thiếu, gia đình ông rất nghèo đến nỗi không có tiền cho ông đi học. Vì vậy, ông thường dành chút thời gian ít ỏi của mình để tự học và cuối cùng cũng trở thành một người có sức ảnh hưởng lớn. Những câu chuyện về con đường học hỏi tìm tòi tri thức thời trẻ của ông khiến nhiều người cảm động. Lúc Thurlow Weed khoảng 6 tuổi, vì gia đình quá nghèo nên ông không được đi học. Con nhà nghèo sớm phải bươn trải. Ông muốn tìm một công việc gì đó để nuôi sống bản thân. Công việc đầu tiên của ông là làm việc trong một nhà máy đường. Hàng ngày ông đều phải đi vào rừng thu nhựa từ cây phong. Không có nổi một đôi giày. Mùa đông giá buốt, ông quấn vào chân một miếng thảm rách rồi lặn lội vào trong rừng tuyết chặt cây. Đến mùa xuân tuyết tan, ông lại cởi tấm thảm quấn chân ra, đi chân đất đi làm. Trong hoàn cảnh cực kỳ khó khăn như vậy, Thurlow Weed vẫn tranh thủ đọc sách và học tập, vì ông ý thức rất rõ tầm quan trọng của kiến thức. Ông từng hồi tưởng lại quãng thời gian đó, mỗi lần vào trong rừng lấy nhựa cây, tôi lại tranh thủ đọc sách. Trong gia đình nhà nông lúc đó, ngoài cuốn Kinh Thánh ra thì chẳng có cuốn sách nào khác. Muốn đọc nhiều hơn thì chỉ có cách đi mượn. Một lần tình cờ, có người sống cách đó khoảng 5 km khoe với tôi. Anh ta vừa mượn được từ chỗ khác xa hơn một cuốn sách rất hay. Thế là tôi cứ chân trần chạy một mạch trên tuyết đến nhà anh ta mượn sách. Trên đường đi có những chỗ tuyết đã tan. Tôi dừng lại xoa ấm đôi chân mình. Thi thoảng có vài đoạn đường không có tuyết. Đi trên đó thực sự là một niềm vui vô bờ đối với tôi. May mắn là cuốn sách đó vẫn còn ở nhà anh ta nên tôi đã mượn được nó về với điều kiện phải giữ gìn thật cẩn thận, không được làm bẩn hay làm hỏng. Trên đường về nhà, tôi háo hức quá liền mở ngay ra xem. Vừa đi vừa đọc, quên bẵng cả tuyết lạnh dưới chân. Khi đó một ngọn nến cũng là quá xa xỉ đối với tôi. Muốn đọc sách ban đêm thì chỉ còn cách mượn ánh lửa lò sưởi. Tôi cứ thế đọc ngấu nghiến như chết đói hết cuốn lịch sử cách mạng Pháp mượn về đó. Sau này, tôi tìm được một công việc mới. Đó là làm ở xưởng đúc thép Âu Long. Khi đó, chúng tôi làm việc chẳng còn biết ngày và đêm. Cứ rèn, mài, chuẩn bị khuôn. Một ngày 3 bữa thịt muối, lúa mạch đen và bánh mì. Buổi tối đến lại lấy rơm làm giường. Trong điều kiện vô cùng thiếu thốn ấy, tôi vẫn thấy vui khi được nằm bên cạnh lò nấu thép, vì ở đó có ánh lửa soi sáng cuốn sách của tôi. Thurlow Weed với tinh thần không biết mệt mỏi, say sưa học tập, luôn dành dụm chút thời gian ít ỏi của mình để tích lũy kiến thức và cuối cùng, ông từ một thiếu niên thất học trở thành một nhà báo xuất sắc. Một số người cho rằng, thời trẻ tuổi quý giá đã qua đi là không còn cơ hội để theo đuổi việc học nữa. Đến khi về già, khó có thể bàn đến chuyện học thêm tri thức mới. Trên thực tế, chỉ cần biết tận dụng tốt những khoảng thời gian rảnh rỗi, nỗ lực phấn đấu, tập trung tinh thần học hỏi kiến thức, thì hoàn toàn có thể bù đắp được việc thất học khi còn trẻ. Thậm chí có thể trở thành một học giả uyên bác. Thurlow Weed chính là một ví dụ điển hình. Thực ra, suốt cả cuộc đời con người đều là thời gian để thụ hưởng giáo dục. Vì thế chúng ta hãy học. Học nữa. Học mãi. Nhiều người thường quên mất cái thế giới rộng lớn mà chúng ta đang sống. Chỉ cần con mở to đôi mắt của mình và chăm chú lắng nghe, thì từng ngày, từng phút, từng giây, ở mọi nơi, con đều có thể lĩnh hội được kiến thức. Khi có thời gian rảnh, con cần phải nhìn lại và suy ngẫm những điều đã học được trong ngày, rồi nghiền ngẫm và tổng hợp chúng thành những kiến thức rõ ràng hơn, hệ thống hơn và có ý nghĩa hơn. Con trai, đừng bao giờ cho rằng chỉ có ngồi trên ghế nhà trường mới gọi học. Hãy nhớ rằng học tập là điều có thể làm ở mọi lúc, mọi nơi. Thực tế thì trong cuộc sống của chúng ta không có cái gọi là thời gian trống. Ta có thể có thời gian rảnh rỗi, có thời gian vui chơi, nhưng chắc chắn không có thời gian trống. Những người thành công trong sự nghiệp của mình đều có một bí quyết, đó là biến thời gian rảnh thành thời gian hữu ích. Cũng chính là làm cho cuộc sống không nhàn rỗi, không hoài phí.
Một người không chịu ngồi yên một chỗ thì trong lúc rảnh họ sẽ tích cực học một lĩnh vực thứ hai. Cha lấy một ví dụ về Pierre Fermat, người được mệnh danh là cha đẻ của lý thuyết số hiện đại. Nghề chính thức đầu tiên của ông là luật sư, còn toán học chỉ là nghề tay trái. Hay rất nhiều thành tựu về điện học của Benjamin Franklin chính là thành quả của việc ông đi sâu nghiên cứu lĩnh vực thứ hai khi còn làm nghề in ấn. Một người không chịu ngồi yên trong thời gian rảnh của mình sẽ khiêm tốn học hỏi các bậc thầy khác trong xã hội. Lev Tolstoy không ngại ngần học hỏi người nông dân có kinh nghiệm sống phong phú trên đường đi ở Kiev. Darwin trên con đường tìm tòi khoa học đã nhận những người công nhân, ngư dân, giáo viên làm thầy. Không chịu nhàn nhã, không muốn ngồi yên là nguyên tắc sống và học tập hàng đầu của không ít danh nhân. Nhưng hiện nay vẫn còn khá nhiều các bạn trẻ lãng phí thời gian quý báu vào những việc vô bổ, như theo đuổi các cuộc tình tay ba, tay tư. Có người thì lún sâu vào vòng xoáy của trò chơi cờ bạc, đua đòi. Bởi vậy, nhiều người trong chúng ta chỉ có thể là những người bình thường, vì đã quá lãng phí thời gian vào những điều vô nghĩa. Một người có thể tận dụng tốt thời gian rảnh rỗi của họ hay không đóng vai trò quan trọng trong việc nuôi dưỡng và phát triển phẩm chất đạo đức, cũng như tố chất của người đó. Con trai, đừng bao giờ coi thường khoảng thời gian rảnh rỗi ngắn ngủi của mình. Con thành công hay không được quyết định bởi việc con có thể cuộc đời có biết quý trọng và tận dụng tốt thời gian của mình hay không đấy. Con cần học cách dành ra thời gian từ những việc không mấy quan trọng để học tập một cách nghiêm túc. Khi con đọc hiểu được cuốn sách xã hội lớn lao này, con mới tạo nên được những thành tựu huy hoàng trong cuộc sống. Chúc con nắm bắt được mọi cơ hội trong cuộc sống và học tập thật tốt. Cha của con.